Khúc bên kia á. Bên kia chú đi gì chú? Trời ơi, đi tới nơi rồi còn không thấy. Dạ chào chú. Chú tên gì? Tên Nguyễn Văn Mùi. Chú tên là Nguyễn Văn Mùi. Chú là em thứ mấy của Em Út á, em thứ 6 á. em Út hả? Em ruột luôn hả? Em ruột luôn á. À, vậy là dì Tư là Dạ, thứ tư, còn về cái chị ba. chị là thứ ba. Bà ba, bà Tư. Còn anh là Út. Thứ 6 hả? Dạ. Ủa, nói nhà trước đông người lắm mà nhiều anh em lắm. Hai người chết rồi, năm chị em chết hai người. Dạ. Năm anh là chết rồi, chị thứ năm. Dạ. Rồi chị thứ ba, thứ tư là chị Giang này. Còn thằng Trung đâu sao nó không ấy? Ủa thằng Trung quay chạy đâu? Kính thưa quý vị khán giả, hôm nay là ngày 28 tháng 4, trưa nay thì bây giờ là tầm khoảng 10 giờ rưỡi, mình trên đường mình đi mình tìm nhà vào nhà của dì của bà Tư Dần. Thì mình gặp chú Sáu. Chú Sáu là Sáu gì hả? Chú Sáu Mùi. Vậy là đặt tên theo gì ta? Theo con giáp á. Sinh năm Dần, sinh năm Mùi. Chú Sáu Mùi. Và mình hôm nay thì lát nữa chú Sáu Mùi sẽ đưa cameraman vô trong nhà. Mình gặp chú Sáu Mùi, đây giờ còn có 3 anh em thôi. Ba chị em. Rồi còn có 3 chị em. Mà mới gặp thấy chú Sáu Mùi coi như mắt rưng luôn rồi đó, chưa có làm gì hết á. Nay anh nhiêu tuổi anh? 69. Anh 69. Ồ vậy là gì bà Tư Dần là 72, 73. bà Tư là nay 73, 74. Còn chị bà ba là 75. Đó. Rất mong là bà con bác mình khi xem được cái video này, bà con của bác mình chia sẻ mạnh trên các group của Bình Thuận, Phan Thiết để vào lúc 16 giờ chiều ngày 29 tháng 4, 16 chiều ngày 29 tháng 4 thứ Sáu. Đó, thì comment sẽ giúp cho bà Dần bán 300 bịch chè tại số 38A 38B Đinh Tiên Hoàng bên hông của chợ Phan Thiết. Bây giờ thì mình sẽ giờ anh đưa em vô hả? Giờ bây giờ anh dắt em đi sao? Gần đây không anh? Ở đây gần không? Dạ, đây chạy đến. Rồi ok anh. Nhưng mà giờ anh đi gì? Anh đi xích lô hả? Vậy là giờ Đi lên chở hả? Dạ. Giờ anh chở em vô hả? Dạ. Rồi giờ anh sao 70 tuổi mà còn đạp xe nổi không? Hỏi 70 tuổi đạp nổi không? Trời. Gắn gắn micro vô cho anh nói chuyện chơi với khán giả chút. Dạ đây hôm nay là gặp thêm một thành viên trong gia đình của bà Tư Dần là chú Sáu Mùi ha. Đó. Rồi còn thôi thì bây giờ chắc là mình cũng mình thấy xích lô là mình cũng mê rồi, nhớ ôn lại kỷ niệm xưa. Thôi giờ anh lên ngồi đem chở anh vô, anh chỉ đường em. Rất chép kìa. Trời ơi chết tôi quên cái nón rồi. Chuyện nhỏ luôn. Rồi, có chân ngỗng. Chưa. Trời ơi chuyện nhỏ. Wow. Lên ha. Rồi dạ. Chắc là xưa giờ chưa ai chở anh đi đúng không? Chưa. Dạ rồi anh. Rồi chụp anh, chụp đi anh, chụp. Dạ rồi cứ đem anh thôi. Rồi ok anh. Dạ. Khơi lên men. Rồi dạ, cảm ơn anh nha. Mai ra ủng hộ em bán chè nha. 16 giờ. Dạ có luôn rồi. 16 giờ nha anh. Chiều mai 16 giờ. Dạ. Được anh ngồi đi, trời em đạo được mà. Trời nghề của em mà. Được hết. Sắp tới đâu anh chỉ nha. Dạ.
Thấy vậy chứ nắng lắm nha bà con, không đơn giản đâu nha. Đó, hôm nay là bảo đảm là một kỷ niệm khó quên của anh Sáu. Là chắc xưa giờ chưa có ai, anh Sáu chưa giờ ngồi trên ai tay chở hết. Mình chở người ta thôi. Mình chở người ta. Anh chạy bao nhiêu năm rồi anh? 30 rồi. 30 năm hả? Trời ơi. Giờ ngày anh chạy được nhiêu tiền? Thì theo bữa rồi Bữa nào đắt nhất được nhiêu mà bữa nào ế nhiêu? Đắt nhất là 200 mấy, có bữa trăm mấy. À, đắt nhất là 7-80, có bữa không có cũng có. Ồ. Tại mình chở hàng á. Dạ. Rồi có hàng mình chở, còn không có hàng thôi giờ. Thì bữa này bữa kia. Gần tới với anh. Tới rồi đó, tới đó đó. Xe cái hẻm đó xe xích lô vô được không? Được. Được hả? Xe tải nhỏ vô cũng được. Trời ơi, cái xe này cũ lắm luôn mà nó thiệt á. Đồ giờ đâu còn nữa thay đâu còn. Ồ, đồ cái xe này là phải là thuộc cái xe từ thế hệ xưa đó. Mình đang có mặt trên đường Trần Phú nha. Tới đây cua có cua. Bà con bác đừng có quên cái khung giờ 16 giờ. Wow, đây là vô. Đó. Đẩy. Trời ơi, trình độ lắm. Đó thấy không, tôi vô trong hẹp. Từ từ em. Hết sức bình tĩnh đi em. Mất thế rồi. Anh ngồi yên đây. Rồi em đẩy vô. Vào đường rộng gì không à? Đó, đường rộng rồi, lên tiếp, chạy tiếp. Không sao cả. Em tưởng cái hẻm nhỏ lắm nhưng hẻm này đi dư sức. Nhưng mà Tại này đường này gồ gời á, đạp nó nặng một xíu. thì không sao. Đấy. Trưa nay ăn cơm ngon lắm rồi. Trời nắng đạp lại ăn cơm kìa. Anh sao cười. Thẳng lên. Đập nhanh nó mới có trớn. Đập nhanh nó có chớn, tại vô Dạ, vào đường sao? này mình đập chậm nó không có chớn. Mình đập nhanh. Rồi phải hả anh? Rồi trái hả? Rồi trái. Ở đây có cái chùa hả? Chùa Pháp Bảo. Chùa Pháp Bảo. Bây giờ này chị đang hình như đang múc chè ở nhà. dạ, dì Tư đang nấu hả? Múc nấu rồi, giờ đang múc. Cha nấu rồi, chết tôi rồi. Nấu rồi 6 giờ mấy. Nấu 6 giờ mấy rồi. Giờ này đang múc nữa. Dạ, giờ đang múc. Wow. Đó, này nặng, này dốc nè. Xuống được chứ hai con chết đầu. Không sao đâu, không sao, được. Thẳng rồi tới rồi. Tại vì không dám chạy nhanh đó. Đó, ngay chỗ đó tới ngay chỗ. Trời ơi. Cười luôn. Nấu không chân dốc á. Nhắc mấy cái chạy ra xa thì rồi. Đó bây giờ chị Ba kìa. Chị Ba đang đi bộ từ xa lắm. Ba đang dọn hàng. Quẹo tới khoảng 2 cái xuyệt á. Đó chỗ đứng đó. Ủa rồi lát nữa chơi chị Ba cũng đẩy xe đi bộ vậy luôn hả? Đi bộ. Trời ơi. Đẩy từ. Dạ phải yếu gì đâu thừa xe hư mà chứ không phải yếu. Rồi giờ mình đạp, lát nữa mình đẩy. Cho hai chị lên xe tôi đẩy luôn, có nổi không? Trời ơi, xe nó đang lên dốc phải không? Đẩy. Rồi để em được, anh ngồi đi. Sao? Bà xã đứng bán chè. Tập thể dục. Trời ơi, sao cái dốc này cao dữ vậy? Tóc vô đây được. Đó, anh Mùi. Anh thấy mình đạp hết nổi. Vui rồi, vui.
Mệt lắm chứ. Mệt lắm. Mệt gì trời ơi, năm mấy tuổi người ta sao gần người ta 70 tuổi mà người ta còn đạp nổi. Dạ nhưng mà cũng mệt thiệt. Cái này là bà xã này. Ủa bà xã anh đó hả? Rồi bà xã bấm xăng luôn. Rồi bây giờ bà con bác mình dạ chào chào chị ba. Dì ba. Giờ chuẩn bị xe hả dì ba? Bây giờ chuẩn bị trời nó đem chị. Đây mình cái xe nè, đó đây là cái xe mà dì ba và dì Tư là mỗi ngày là đi bằng cái xe này đây. Đi bằng chiếc xe này. Rồi ai đẩy? Dì đẩy nó đi. Dì đẩy. Nó ngồi trên xe. Chân cẳng nó không đi được. Rồi làm sao đẩy nổi xe này trời? Cũng phải đẩy làm sao? Ủa xe nặng thấy bà nè. Đó bây giờ nó đang chắc chèn đó như vậy. Rồi. Này con quay trên top shot con nhìn thấy. Dần xong chưa? Chị Dần đang vô bịch hả? Chưa, đâu có vô bịch mà đang nấu. Chắc chè. Đang chắc chè hả? Rồi. Đang tắm cũng gần da. Dạ rồi chút xíu nữa bà con sẽ thấy cái xe này làm thế nào để đưa hai bà cụ U80. Đó là chị ba, dì ba với là dì Tư Dần. Qua mua vài chai nước khoáng muội. Rồi, nhưng mà chút xíu nữa mình sẽ tính lại nha. Chút xíu nữa có gì là em sẽ đẩy. Ha. Rồi chị đi đó, em đẩy chị ngồi. Hay chị đi bộ chung với em. Rồi. Okay. Dạ. Rồi, lý do là phải đẩy dì Tư Dần là dì Tư bị cái chân. Cái chân của dì Tư là coi như bị khớp mà nó sưng nó quẹo không có đi được. Rồi thôi giờ mời bà con bác mình vô cùng. Dạ hỏi. Dạ em xin phép. Vô gian bếp nè trời. Bếp chè đó. Rồi chào người đẹp. Dạ anh. Giờ chị chất chè vô hả? Dạ chị chất vô đi chị chất vô. Dạ. Bây giờ chất chè vô để đi bán chè bữa nay về cố rồi làm sớm. Nghe nói mấy chú vô 11 giờ. Dạ. Chứ không giờ này tôi chưa nấu chè xong nữa. Ủa vậy hả? Ủa chứ bình thường là mấy giờ chị dọn ra? Thì 12 giờ 1 giờ cũng có. Bữa nào mà phỉ khoáng trong người thì làm sớm thì dọn sớm. Còn bữa nào mà mệt mỏi quá làm dọn chở. Dạ. Đó. Đâu cỡ nó làm được nào làm. Tại vì bây giờ yếu không có làm nhiều được. Ủa cái mic này mình là cái mic xài vậy? Cái gì hết chứ? Dạ không. Không, cái bên này là đang, còn cái kia là livestream. Cái này hả không? Dạ, cái đó đang dùng cái đó. Rồi cái dùng rồi em xin phép gắn cái micro đi một chút xíu, cái gì chị nói chuyện với khán giả nghe, khán giả thương. Rồi. Bây giờ mấy chú hỏi vậy tôi đi trả lời chứ. Dạ, đâu có hỏi gì đâu thì em nói chuyện với chị thôi. Thì đó. Dạ. Hôm nay là chị làm bao nhiêu chè đây? Chè này hả? Chè này là bữa nay là 150 chén. 150 chén. Đó, ở đây là 150 chén. 150 chén. Còn ngày mai là 300. Ngày mai là gấp đôi. Dạ, mai gấp đôi. Là tối nay cỡ như thức một đêm. Đó. Mấy giờ mà... Hôm nay sao mắt chị đỏ quá vậy? Nó mới tắm ra. Mới tắm ra nước vô. Dạ. Rồi chương trình có mấy chú chừng nào rồi mới bán mấy giờ? Dạ ngày mai chắc là ngày mai chắc mình bán 4 giờ chiều. 4 giờ chiều hả? Tại vì em bán trong vòng có 1 tiếng đồng hồ hết à. 4 giờ chiều. Như vậy 4 giờ chiều thì tôi khỏi có chị cứ thông thả. Chị cứ thông thả sáng chị nấu cho khỏe sáng nấu nha. Vì vậy sớm nấu. Rồi cái khoảng tầm chừng 3 giờ mình đẩy ra. 3 giờ. 3 giờ. Từ đây ra chỗ bán mình là bao nhiêu xa ta? Đi bộ. Gần mà. Từ ở nhà ra đó chừng khoảng 10 phút không? Không có không? Nếu mà tôi là chị tôi đẩy lâu là phải là nửa tiếng. Nửa tiếng hả? Nửa tiếng. Tại vì biết sao không, hai người yếu ớt mà cái sen nó cứng nhắc khó đẩy á. Khó đẩy. Vậy để lát em đẩy được nhiêu phút? Nếu mà có người đẩy á thì nhanh chừng khoảng 20 phút 15 phút. Dạ.
Còn mà Tức là tôi 20 phút đi bộ á. Ôi. tôi với chị á thì cỡ như là tôi ngồi lên thì tôi lấy cái chân á là tôi lết chứ chị đẩy cũng không nổi, chị cũng đau lưng lắm. Dạ dạ. Đi không nổi luôn. Thành ra đồ đạc á thì chỉ đi vô chỉ dặn người ta thì người ta đem ra. Dạ. Ta đem ra tại hàng luôn. Ừ. Chứ còn giờ xách không nổi. Ừ. Tôi thì hai chân đi không được, còn chị thì yếu quá rồi bị bệnh nói đau cái lưng mà không biết đau cái gì mà kêu đi khám hoài không chịu đi. Nói chung năm nay chị cũng 70 mấy rồi, 76 rồi, 75 rồi. 75 tuổi rồi mà chị yếu lắm. 75 thì làm sao mà đẩy, trời đẩy nhìn cái xe không cũng nóng lạnh đó nha, chứ phải giỡn đâu, không có nhẹ chút nào. Đúng rồi, tại vì cái xe mấy hôm mà có bàn đạp á, thì tôi đạp chỉ đẩy thì nó nhẹ. Ừ. Nhưng bây giờ cái bàn đạp nó hơi đi lên thằng sửa xe nó không chịu sửa. Ừ. Nó nói thì bây giờ để làm xe qua lâm không mà không có làm xe ba bánh. Dạ. Thôi tôi phải chịu khổ luôn, đẩy cả 3 năm nay rồi. Em làm bữa em tính là giữa tháng 5 mới ra đó. Nhưng mà sẵn được cái này cho bà xã với mấy đứa nhỏ đi ra đi nghỉ lễ nè. Thì thôi kết hợp làm sớm cho chị để giúp chị cho nó xong. Chứ thấy nhiều khi thấy cũng khó khăn quá mà bây giờ cứ ngày nào mà cứ chậm ngày nào thì là cũng khó khăn ngày đó. Thành ra nếu mà có cái xe mà có bàn đạp đạp được là thôi chứ cũng đỡ cho chị. Dạ. Bây giờ thôi cỡ đỡ từ từ tôi nói để mấy năm trời mưa rồi nghỉ á. Rồi chỉ nhà chứ đi khám. Dạ. Đi qua bên bệnh viện coi bệnh gì. Nó sao cứ nói cái đau cái lưng hoài đi không được. Dạ. Đi từ đây mà tới kia là đứng lại là chà cái lưng không à. Dạ, dạ. Đó. Thành ra cũng không biết bệnh gì, cũng mua thuốc đồ uống bậy bạ gì đó. Để chè xong rồi để ồ nó cứng vậy luôn hả, mình úp xuống nó không có bị đổ ra tay. Chè này nó cứng lắm. Dạ. Chè này chè đậu tốt. Ừ. Đậu tốt, còn nếu mà đậu xấu xanh tốt dạ. Đậu xấu thì cỡ như nó nhão lắm. Dạ. Nó nhão lắm, úp không được không. Dạ. Đó thì chiều mai là bà con bác mình đừng quên cái khung giờ nha. 4 giờ. Chiều thứ sáu 16 giờ chiều thứ sáu ngày 29 tháng 4 tại 38A 38B Đinh Tiên Hoàng bên hông chợ Phan Thiết. Đó thì bà con cô bác mình chia sẻ giúp dùm cho comment cái thông tin này mạnh mẽ để thật đông bà con cô bác ra ủng hộ cho bà Tư nè, dì Tư Dần này với lại comment. Mai là thử thách của mình là 300 ly. Có cái ghế em kiếm anh cái ghế qua. Có ghế nhỏ rồi. Dạ. Có ghế cao cái chân em cũng bị tê chân. Ủa trời. Thấy vậy chứ cũng 70 U60 mà cũng có giống như U80 vậy. Bây giờ ai cũng bị. Em bị cái khớp á, bị cái khớp gối. Ai cũng bị hai cái khớp gấu hết không biết nữa. Tôi hồi đó tôi còn đi mạnh mẽ lắm. Dạ. Rồi cái xong tôi cái khoảng 4-5 năm nay đi cũng đỡ hơn, còn bây giờ lại càng ngày càng nặng hơn. Dạ. Càng ngày Chị càng cũng nặng. bị khớp gối đúng không? Chị cũng bị cái khớp rồi xong nó cái chân đi không được luôn. Không phải khớp, nếu mà khớp thì nó nhức, mà cái này nó không có nhức. Cái này mà nếu mà động tới nó thì nó đau. Dạ. Còn mà ngầu đồ này kia khác nọ thì nó không có đau không. Mà hỏi đứng dậy đi thì nó đau lắm. Dạ. Mà cũng phải ráng. Chứ mà mình mà ngầu chỗ là coi như là không đi được luôn. Dạ, dạ. Nó cong ra, cong vòng hai cái chân nè. Dạ. Để em dịnh, em nắm tay chị cho. Em nè, nó cong vậy á. Nó cong vòng vậy á. Đó đứng dậy thì nó đau nè. Dạ. Nó đau rồi nói ngay nó không có nhức. Nó chỉ đau rồi cái nhức chịu không nổi. Nhức rồi cái nước rồi đi luôn. Dạ. Nhức phải đi. Trung nó cứ chạy đâu hoài ta? Sợt cảnh hả? Cảnh thì sợt dễ nhưng mà mấy cái khoảnh khắc này sợt cũng hơi khó này. Đó nó cong gì nè. Thành ra có khó khăn đi, khó khăn lắm. Bước đi là phải vịn, chứ không vịn là đi chút xíu là muốn quỵ à. Dạ. Chị đâu có đi bộ được phải không? Không. Dạ. Không có đi bộ được. Mà tôi đi ngồi xe em đa cũng ngồi được luôn. Dạ. Chỉ ngồi chiếc xích lô cho em tôi nó chở. Nó chỏng cái xe xuống á. Nó chỏng cái thùng xe xuống tôi mới leo lên được. Còn không có dở chân lên được. Lên tôi ra bề xe bánh tôi ngồi á. Rồi tôi để cái chân lên chị tôi phải dở cái chân bỏ lên cái yên xe. Yên xe mà yên xe thấp á. Chứ bỏ lên không được, cứng ghê. Cong vòng vậy nè. Cái chân dung nè Trung. Quay từ dưới rồi pan lên đẩy lên.
Thành ra đó đi đâu được đâu. Mà làm thì nói ngay cũng đáng làm vậy. Dạ, để con kéo ghế chị ngồi. Không được được. Ông ơi chú đợi tôi. Chú tự làm được. Dạ, dạ, dạ. Đó là lý do tại sao mà có nhiều khi cái khán giả xem mà mình hỏi ủa sao thấy bà Tư nhìn to con vậy mà để cho bà Ba đẩy. Thì thật ra bà Tư đi không có được. Đó. Bà Tư thì thấy gầy gầy vậy chứ mà vẫn gầy gầy nhưng mà vẫn đẩy ra được. Mặc dù là bà Ba thì cũng bị hư một bên mắt. Đó. Rồi mình nãy mình nhìn thấy cái xe ngoài mình cũng sợ thiệt á, mình nghĩ cái xe này cũng không nhẹ đâu nha. Nặng lắm. Mà không biết sao mỗi ngày sao mà đẩy được, không biết sao mà đẩy nổi luôn á. Không ơi, nếu mà thằng sửa xe mà nó chịu sửa Dạ. thì đạp đi thì nó nhẹ, dạ. Mà nó không chịu sửa là lên sửa xe là năm nay nữa là 3 năm rồi. Dạ. Chứ không phải mà không biết bây giờ lên nói nó có sửa không mà giờ hết tiền. Dạ. Hồi đó thì có tiền. Dạ. Thành ra giờ cũng làm thinh luôn. Rồi tất cả quý bà con cô bác mình ở xa không có đến được ủng hộ trực tiếp tại chỗ thì bà con cô bác mình vẫn theo cách cũ nha. Đó là bà con cô bác mình liên hệ với lại fanpage của Nga Xoài Chua, dạ, liên hệ với cái fanpage Facebook của Nga Xoài Chua đó. Dạ, mình sẽ để cái link trên cái clip này luôn. Đó thì bà con bác có thể liên hệ với Nga Xoài Chua để đặt mua chè trước, bởi vì quy định của ban tổ chức là bây giờ là không có cho comment trong lúc bán hàng là được nhận cái ủng hộ mua từ xa. Chỉ có trong vòng khoảng 30 phút đầu thôi thì cho ủng hộ, nhưng sau đó là không cho comment nhận nữa. Đó thì nghe đâu thử thách ngày mai là bắt mình bán 300 cái bịch chè mà trong vòng có 1 tiếng đồng hồ à. Mà trong khi là dì Tư ngày bán 150 mà có khi bán cả từ sáng tới tối luôn á. Không, mấy bữa nay chương trình á đi lên á. Dạ. Giờ cái người ta tới mua ủng hộ nhiều lắm. À vậy hả? Dạ, bán nhanh mà đắt ra. Cỡ như là người ta tới người ta mua rồi cái thấu tiền lại người ta không lấy nữa. Dạ, người ta cho. Dạ. Ồ vậy nghe vậy mừng. Dạ. Ta thấu lại người ta cho luôn. 5 ly đưa 100 cho luôn, không lấy. Dạ. Không lấy tiền Nhưng thấu. mà trước đây là trước lúc mà em đến là một ngày là bán đâu cũng 6-7 tiếng phải không chị? Trước một ngày á, thì bán ít hơn, chắc khoảng 2-3 ngày sau á. Quá chừng tự nhiên người mua đông ra mà làm không nổi. Tại vì làm nhiều không nổi. Thành ra cái làm ít bán chờ chiều lại mấy đứa đi học về á, nó tới nó mua không có thì thấy cũng tậu. Tại vì nó có lòng nó tới mua giúp cho mình mà không có bán á. Thành ra thấy tậu. Nhưng mà hồi trước là chị bán một ngày là được có mấy chục mà phải không? Mấy chục bịch hay như không. Ngày cũng trăm bịch. Bán cũng nếu mà trời nắng này thì bán cũng còn trăm mấy bịch. Trăm mấy bịch. Nhưng còn mà trời mưa á, mưa thì bán không được. Dạ. Trời mưa thì nấu ít lắm. Trăm mấy bịch mà bịch có 5.000 à. 5.000 à. Dứt khoát không lên giá, mình vẫn còn nhớ luôn là dứt khoát không lên 1.000 nữa. Thành ra đó mấy người mà uống đó là người ta cứ nói lời không được bao nhiêu hết đó. Chứ sao chị không lên để kiếm lời thêm. Nói thâu lên chi già cả rồi. Bán kiếm ngày vài chục cũng đủ ăn. Đó, ngày kiếm có vài chục ngàn, khoảng trên dưới 100.000 à, không hơn. Đó thì không hơn mà điều trong cho mạnh giỏi thôi à. Dạ. Trong cho mạnh ngày nào cũng ra dù giờ thì cho nó vui. Dạ. Mà bán thì ngày trước là bình thường là bán đẩy ra là khoảng 12 giờ. 12 giờ. 12 giờ bán cho tới 7-8 giờ tối phải không vậy? Đó, 7-8 tiếng. Bán 100 mấy, còn giờ bắt mình bán 300 mà cho mình bán có 1 tiếng à. Tiếng mà sợ chương trình bán không hết rồi mất công thì để lại cho tôi bán có sao đâu. Không, em bán hết. Bảo đảm gì em bán hết. Chị không chắc là trong vòng 60 phút thôi, có khi là 70 phút không chừng, hên xui. Hên xui nếu còn nhưng mà em là không được bán nhiều luôn nha. Tức là ban tổ chức không cho em bán một lần là hơn 2 bịch. Vậy hả? Một khách chỉ được mua 2 bịch thôi. Trời ơi. Ủa? Tức là phải 150 lượt khách để càng đông khách tới ủng hộ chị đó. Vậy đó. Ủa như vậy là nếu mà bán không hết tôi bán không được ha? Không bán không hết em ôm luôn. Ôm xô về luôn. Cho ekip ăn luôn. Nếu bán không được thì tôi nói không bán không hết để tôi bán. 4 giờ em bán tới 5 giờ bằng. Như vậy là ngày mai mình nấu gấp đôi cái này thôi phải không? Dạ đúng rồi, nấu gấp đôi thôi. Dạ. Gấp đôi thôi nhưng mà chiều 4 giờ bán thì từ sáng tôi dậy 4 giờ tôi dậy tôi nấu
Đúng rồi, tôi mai thì không thức khuya. Tấu khỏi mất công thức nấu. Dạ. Cái tầm khoảng 3 giờ là chị em mình đẩy xe ra. Rồi em qua đây 3 giờ em đón chị. 3 giờ 2 giờ mấy cũng được. Đúng không? Mình đẩy xe ra mình ngồi đó trước. Đúng giờ mình mới bán nha. Tại vì ở đây là mình quay chương trình á. Dạ. Thì đó tôi ngày mai vậy là tôi khỏi tấu đây, tôi khỏi giờ tôi khỏi làm gì hết. Dạ. Nghỉ cho khỏe, nhiều sáng mai dậy sớm làm. Ủa cái bếp nấu mình đâu ta trong đây hả chị? Bếp nấu đó hay gì chú à? Trời ơi cái bếp kìa. Phải nói là mấy cái nhân vật, những nhân vật tiếng rau của comment là bà con thấy á. Đó. Rồi ơi những cái bếp mà bếp nấu chè nè. Ôi ôi dễ thương vô cùng luôn. Con Vinh ra giờ mấy xong rồi á. Rồi còn cái gạt măng rê từ cái đời nào không biết bao nhiêu năm luôn á. Có cả cái bàn thờ ông Táo nữa nè, hay không? Rất độc. Kính thưa quý vị khán giả thì như vậy là còn đúng khoảng hơn một ngày thôi, đúng một ngày, nói chính xác là đúng một ngày nữa thì chương trình Tiếng Rau tại Phan Thiết sẽ diễn ra vào lúc 16 giờ chiều thứ Sáu 29 tháng 4 năm 2022 tại số 38 A38B Đinh Tiên Hoàng bên hông chợ Phan Thiết. Nhân vật của tập này chính là bà Tư Dần, đó, bà Ba và bà Tư Dần. Bán chè cũng mấy chục năm rồi. Dạ. Chắc hẳn là tất cả bà con bác ở chợ Phan Thiết, khu vực chợ Phan Thiết nói riêng và thành phố Phan Thiết nói chung chắc chắn là sẽ biết bà, vì bà bán rất là lâu rồi. Hoàn cảnh của hai bà thì thật sự là rất khó khăn nhưng mà bà vẫn kiên định. 5.000 một bịch không tăng giá. Dạ. Kiếm ngày mấy chục bạc là được rồi, chỉ mong có sức khỏe để mỗi ngày kiếm được vài chục ngàn. Đó, để mà phụ giúp cho gia đình, phụ giúp với con cái. Thì bà cũng có một anh con trai, nhưng mà anh con trai cũng nhà cũng làm may, thợ may rồi nhận đồ rồi may, nói chung là cũng rất là khó khăn. Đó, cái căn nhà này chắc là cũng anh con trai là cũng cố gắng là vay mượn chỗ này chỗ kia để mà cả gia đình sống chung, trong đó là có bà Tư rồi bà Ba là chị bà Tư, rồi luôn cả chú Sáu Mùi hồi nãy là chạy xích lô ở đầu đó. Đó. Ba chị em coi như là nương tựa nhau để mà sống. Đó. Rất là cảm động. Thực sự mình nghĩ đây là một cái nhân vật mà chắc cũng nhận được rất nhiều sự ủng hộ bà con cô bác. Và bà con cô bác đừng quên là chia sẻ và đến chia sẻ để chia sẻ cái thông tin này, chia sẻ cái video này để rất nhiều các quý bà con cô bác ở chợ Phan Thiết nè, ở khu vực Phan Thiết, Bình Thuận, Mũi Né mình chạy ra đây mình ủng hộ cho bà. Còn bà con cô bác nào ở xa thì muốn ủng hộ cho dì Tư Dần ha, bà Tư với bà Ba và bà Tư Dần thì bằng cách là liên hệ với Nga Xoài Chua để đặt mua chè trước và một bịch tùy tâm. Bình thường bà bán một bịch chỉ có 5.000 thôi, mà mình mong bà con bác mình tùy tâm, có người 5.000, 50.000, 15.000, 20.000, 500.000, kể cả 5 triệu. Đó, giống như cái tập vừa rồi ở Bến Tre vậy, đã có những người mà mua cả một cái bánh cam mà 10 triệu đồng. Thật sự là rất là xúc động. Không phải là cái số tiền quá lớn thì mình không nói, nhưng mà đó là cái tấm lòng của bà con bác, nhiều cũng được, ít cũng được. Đó thì Tiếng Rau chỉ có mong muốn là giới thiệu đến với bà con bác hình ảnh của những cái người lớn tuổi vẫn đam mê với cái nghề ẩm thực. Đó. Đam mê với cái nghề của mình bao nhiêu năm, đó là nấu nướng và mang cái món ngon của mình đi ra đường phố phục vụ bà con. Đó thì đó là mục tiêu thứ nhất của Tiếng Rau. Cái mục tiêu thứ hai nữa thì thông qua đó thì bà con cô bác mình ủng hộ cho những cái nhân vật này, bởi vì họ sống rất là nghị lực, kiên cường, nghị lực và độc lập vô cùng. Các bạn xin khép lại video này tại đây và mời bà con cô bác đón xem cái video tiếp theo là mình sẽ thử trải nghiệm mình đi một cái đoạn đường, mình đẩy cái xe để đưa hai bà ra điểm bán, coi nó mất bao nhiêu thời gian và cái xe nó nặng như thế nào. Mình cũng đang rất tò mò. Xin chào tạm biệt.